bạn chắc chắn sẽ bị Hoàng Su Phì mê hoặc khi vô tình đặt chân đến đây. Vẻ đẹp, ẩm thực và con người nơi đây thực sự sẽ khiến bạn nhớ mãi không quên. Bạn có tin vào điều này hay không? Nằm ở phía tây của Hà Giang, Hoàng Su Phì có lợi thế nằm trên tuyến vòng cung du lịch Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng. Cùng với đó, điều kiện khí hậu, thiên nhiên hoang sơ, kỳ vĩ, với những cánh rừng nguyên sinh, ruộng bậc thang, sông, suối đầu nguồn sông chảy, nương chè san tuyết cổ thụ, đỉnh Tây Côn Lĩnh, chiêu lầu thi cao trên 2.400 mét so với mực nước biển. Cùng với đó là nhiều di tích, di sản được xếp hạng, đây là những tiềm năng, lợi thế rất lớn để phát triển du lịch Hoàng Su Phì, đặc biệt du lịch sinh thái, văn hóa cộng đồng. Hiện tại, huyện Hoàng Su Phì gồm có 24 xã và một thị trấn. Đây là nơi sinh sống của 12 dân tộc khác nhau, trong đó chiếm đa số là dân tộc Nùng, Mông, Tày, Dao và La Chí. Nằm ở thượng nguồn của sông chảy nên địa hình của Hoàng Su Phì bị nhiều con suối chia cắt. Cũng chính vì vậy mà địa hình ở đây có độ dốc lớn. Với đặc điểm địa hình và những ưu ái của thiên nhiên, ta thích nhất tha hồ chụp ảnh ruộng bậc thang trải dài ngút ngàn trên các sườn núi. Cuối năm, khi bước sang mùa đông miền Bắc, nếu không ngại cái lạnh, các bạn có thể lên Hoàng Su. Đến với Hoàng Su Phì, du khách có thể lựa chọn lưu trú tại khách sạn và các homestay của người dân tộc. Khách sạn, nhà nghỉ ở Hoàng Su Phì tập trung ở khu vực thị trấn Vinh Quang là chính. Nếu không quen với các hình thức du lịch cộng đồng hay lịch trình không tiện ở trong các xã xa trung tâm thì các bạn nên lựa chọn những điểm lưu trú này. Hoàng Su Phì là một trong những địa phương của Hà Giang có mạng lưới các điểm du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng rất phát triển. Có được điều này là bởi sự hỗ trợ từ một tổ chức phi chính phủ giúp tỉnh Hà Giang trong việc quy hoạch hoạt động du lịch Hoàng Su Phì. Tại các xã như Bản Phùng, Hồ Thầu, Thông Nguyên đều có các homestay được người dân địa phương đầu tư để đón khách du lịch. Những cơ sở này cũng có đầy đủ các dịch vụ cơ bản và còn có cả những bữa ăn mang đậm dấu ấn địa phương. Các địa điểm đẹp ở Hoàng Su Phì. Hoàng Su Phì vốn nổi tiếng nhất với danh thắng ruộng bậc thang, một cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ không kém Mù Cang Chải là mấy. Khách du lịch đến với Hoàng Su Phì, ai cũng đi vào mùa lúa chín với mong muốn một lần tận mắt chứng kiến thắng cảnh này. Điểm đầu tiên, chắc chắn không thể không nhắc tới đó là Bản Phùng, là một xã nằm gần biên giới với Trung Quốc. Từ trung tâm thị trấn Vinh Quang, các bạn phải men theo một con đèo nhỏ dài gần 30 km, vắt ngang núi mới đến được trung tâm xã. Không có những thung lũng rộng như Cao Phá hay Mường Hoa, ruộng bậc thang ở Bản Phùng nằm treo leo trên những sườn núi dốc đứng. Cùng với Bản Luốc, đây là nơi có những thửa ruộng bậc thang cao nhất Việt Nam. Kế đến là Hồ Thầu, ruộng bậc thang ở Hồ Thầu của người dân tộc Dao Đỏ. Người dân ở đây có lệ, cứ mỗi khoảng ruộng chừa ra một khoảng rừng nhỏ vây quanh để giữ đất khỏi bị sạt lở. Việc khai ruộng được tiến hành từ trên cao xuống thấp với những công cụ lao động giản đơn như cuốc chim, bừa gỗ, xẻng, dao quắm. Ruộng bậc thang Hồ Thầu mênh mông, cao ngút tầm mắt với những ngọn đồi làm ruộng có độ rộng lớn và ít dốc. Ruộng bậc thang Thông Nguyên, nằm ở Tà Ngạn, nơi ruộng bậc thang Bản Luốc. Xã Bản Luốc và xã Xà Hồ có địa hình là núi đất và độ dốc vừa phải nên rất nhiều ruộng bậc thang. Nơi đây, đầu đầu cũng có ruộng bậc thang theo hình lượn sóng và cánh cung. Ruộng bậc thang ở đây của người Dao áo dài và người Nùng. Du lịch đến Bản Luốc, du khách sẽ có thể dạo bước trên những con đường đất, lắng nghe tiếng gió lao xao bên cành lá. Thỏa mãn ánh nhìn của mình bằng những thửa ruộng bậc thang lúa chín vàng ươm, bạt ngàn trải dài khắp các sườn núi. Tiếng chim hót, tiếng suối chảy sẽ giúp ta an yên trong lòng, hòa mình vào vòng tay của mẹ thiên nhiên. Bản Luốc là một vùng đất của những mảnh ruộng bậc thang kéo dài đến tận chân trời, đảm bảo sẽ cho bạn nhiều bức ảnh lung linh. Cách trung tâm huyện Hoàng Su Phì gần 16 km, xã Xà Hồ cũng là một điểm đến cực kỳ thuận tiện mà bạn cũng nên ghé thăm. Phía bắc giáp Tụ Nhận, phía đông giáp Bản Luốc, phía nam giáp Hồ Thầu, phía tây giáp Pờ Linh Ngài. Chính vì thế, từ đây bạn có thể dễ dàng di chuyển đến các xã khác của Hoàng Su Phì. Xã Sán Xà Hồ thu hút không nhiều du khách dù tài nguyên thiên nhiên phong phú, khí hậu trong lành mát mẻ. Đặc biệt, xã có quần thể ruộng bậc thang nằm trong vùng di sản danh thắng cấp quốc gia ruộng bậc thang Hoàng Su Phì, với diện tích hơn 130 ha. Với hệ thống thảm thực vật phong phú, cùng với nhiều thác nước, dòng suối chảy qua, nơi đây rất phù hợp phát triển loại hình du lịch đi bộ khám phá, kết nối với các điểm du lịch trong vùng như đỉnh Chiêu Lầu Thi.
Du lịch Hoàng Su Phì, bạn không chỉ được ngắm nhìn những thửa ruộng bậc thang tuyệt đẹp mà còn được chinh phục những đỉnh núi cao ngút ngàn của miền Đông Bắc. Tây Côn Lĩnh là một đỉnh núi trên khối núi thượng nguồn sông chảy ở phía tây tỉnh Hà Giang. Dãy núi Tây Côn Lĩnh trải dài trên hai huyện Hoàng Su Phì và Vị Xuyên, cách thị xã Hà Giang 46 km. Với độ cao 2.419 m và là một trong những đỉnh núi cao nhất Việt Nam. Trên đỉnh núi có mốc trắc địa, dưới chân núi là rừng nguyên sinh nhiệt đới còn được bảo tồn. Tây Côn Lĩnh được coi là dãy núi thiêng của người dân tộc La Chí. Trong cộng đồng yêu phượt, việc chinh phục Tây Côn Lĩnh thường được hiểu là cung đường từ Thanh Thủy, đi xuyên qua dãy núi này để sang Hoàng Su Phì, chinh phục một điểm cao ở trên đỉnh núi. Đây là một chặng đường vô cùng vất vả, gian nan và nguy hiểm. Đỉnh núi Chiêu Lầu Thi. Chiêu Lầu Thi được gọi theo tiếng địa phương tức là 9 tầng thang, nằm cách trung tâm huyện Hoàng Su Phì 42 km. Đây là một trong những núi cao thuộc dãy Tây Côn Lĩnh, nằm trên địa bàn xã Hồ Thầu, huyện Hoàng Su Phì và có vị trí giáp danh hai xã Ngán Chiên, Tu Tà của huyện Xín Mần. Điểm cao nhất của ngọn núi có cao độ 2.402 m so với mực nước biển. Đây là một trong những đỉnh núi cao nhất nhì vùng Đông Bắc nước ta. Khu vực cao nhất của đỉnh núi được kiến tạo bằng những khối đá khổng lồ nối tiếp nhau nên rất thuận tiện cho việc quan sát bởi tầm nhìn có thể tới hàng chục km vào những ngày trời quang mây tạnh. Trong những ngày mưa, sương mù thường phủ kín những ngọn núi tạo nên vẻ đẹp của chốn Bồng Lai tiên cảnh. Hiện nay, tại khu vực này còn giữ được hệ sinh thái rất đa dạng, tiêu biểu là thảm rừng nguyên sinh với hàng vạn cây cổ thụ các loại, và các loại thảo dược vô cùng quý hiếm dưới tán rừng như tam thất nam, lan kim tuyến, rào cổ lam, các loại hoa phong lan. Đỉnh núi Chiêu Lầu Thi là một trong những điểm đến của các du khách ưa thích khám phá mạo hiểm. Các món ăn ngon và đặc sản Hoàng Su Phì. Cơm lam, kỹ thuật chế biến cơm lam thật đơn giản. Nguyên liệu là gạo nếp được đãi ngâm kỹ, nước nấu thường là những mạch nước ngầm trong cùng cho vào cho ống tre rồi bịt lá chuối. Người ta dùng loại cây non, thân ống, họ tre, mỗi gióng tre chặt bỏ một đầu ống còn lại tác dụng như cái đáy nồi. Gạo nếp vo sạch, rắc thêm chút muối, trộn đều, cho gạo vào ống tre, lượng nước đổ xâm xấp so với mặt gạo. Miệng ống được nút bằng lá dong tươi hoặc lá chuối khô và nướng lên. Ống tre có gạo ấy được hơ trên ngọn lửa hoặc trên đống than hồng. Chừng trên dưới 1 tiếng sau, mùi cơm nếp tỏa ra thơm lừng, ấy là dấu hiệu cơm đã chín. Cá chép ruột, không chỉ là vùng đất của những thửa ruộng bậc thang kỳ vĩ, bồng bềnh trong mây, uốn lượn theo dáng núi làm bao du khách mải mê chiêm ngưỡng. Đến Hoàng Su Phì vào mùa lúa chín, du khách còn bị níu chân bằng món ẩm thực vô cùng thú vị, đậm chất miền quê, đó chính là cá chép ruộng bậc thang. Phần lớn diện tích lúa nước của Hoàng Su Phì đã được người dân tận dụng nuôi cá chép ruộng nhằm cải thiện cuộc sống, tăng thu nhập. Cốm nếp Hoàng Su Phì. Lúa nếp được chọn là loại chín vừa phải, hạt nếp quá non cốm sẽ mềm, khó chế biến và tách vỏ, nếp quá già thì khi giã sẽ bị vụn. Người La Chí chọn lúc sáng sớm để hái những bông lúa đủ tiêu chuẩn. Công đoạn này thường mất khá nhiều thời gian, cũng giống người Thái ở Mường Lò Yên Bái, và người Kinh ở Hà Nội, người La Chí ở Hoàng Su Phì làm cốm vào mùa thu khi tiết trời se lạnh. Nguyên liệu là lúa nếp non, hạt chỉ vừa mới cứng. Hạt nếp sau khi giã được xàng đãi vỏ xong là ăn được, gói lá chuối để giữ hương vị thơm ngon và lâu hơn. Cốm thường để được 3 tới 4 ngày với tiết thu. Người La Chí thường sử dụng món này để đón khách quý hoặc trong những dịp đặc biệt của gia đình. Thắng cố là món ăn được chế biến chủ yếu từ nội tạng của bò hoặc ngựa. Mới nhìn qua thì có vẻ chảo thắng cố không mấy hấp dẫn và lôi cuốn, bởi đồng bào bầy biển không được đẹp mắt lắm. Nhưng khi các bạn nhấp đôi 3 chén rượu ngô, ăn một tô thắng cố nóng nghi ngút khói giữa cái giá rét như cắt da cắt thịt, cảm nhận lòng mình như ấm lên nhiều. Vị béo ngậy, cộng chút bùi bùi độc đáo, khác lạ, bát thắng cố dậy mùi thơm từ các loại gia vị sẽ để lại ấn tượng vô cùng đậm nét với những ai đã từng thử qua. Thịt gác bếp vốn là đặc sản của hầu hết các tỉnh vùng cao phía Bắc. Từ Tây Bắc sang đến Đông Bắc, người dân đều thường xuyên chế biến món này. Thịt trâu và thịt lợn được cắt thành miếng, tẩm ướp gia vị rồi hun bằng khói của than củi đốt từ các loại cây mọc trên núi đá. Đây cũng là món nhắm rượu hàng đầu của người dân ở đây. Trà san tuyết Phìn Hồ. Cây chè san tuyết tại Phìn Hồ sống treo leo ở độ cao hàng nghìn mét trên dãy núi Phìn Hò, có khí hậu quanh năm mát mẻ. Trà được chế biến từ búp chè một tôm và 2 lá non, hái ở những cây chè san tuyết cổ thụ trên 200 tuổi, tại vùng núi cao thôn Phìn Hồ, xã Thông Nguyên,
Hoàng Su Phì. Quá trình canh tác và chế biến không sử dụng chất hóa học. Hương vị chè tại đây có vị thơm ngon, tinh khiết đặc biệt, do thiên nhiên ban tặng bởi khí hậu thổ nhưỡng ở độ cao trên 1.300 mét. Hoàng Su Phì rất đáng để cho bạn chinh phục và khám phá. Với những thông tin Driving 4K đã chia sẻ, bạn hoàn toàn có thể tự tin xách ba lô và lên đường. Chắc chắn bạn sẽ có một chuyến đi đáng nhớ và thật nhiều kỷ niệm với mảnh đất này. Nếu thấy thông tin này hữu ích, hãy dành tặng kênh một lượt thích và hãy chia sẻ video này tới với những người bạn của mình để cùng lên kế hoạch cho chuyến du lịch sắp tới nhé. Đừng quên đăng ký kênh để xem thêm những video tiếp theo về du lịch Hà Giang cũng như các thành phố khác tại Việt Nam. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.